Nhắc đến công cụ này thôi là Editor Sound Effect muốn xin nghỉ việc luôn rồi đấy. Đầu tiên, bạn truy cập vào công cụ ElevenLabs và đăng ký tài khoản. Tiếp theo, bạn click chọn mục Sound Effect và nhập vào đây mô tả cho Sound Effect mà bạn muốn nhé. Mình sẽ nhập là tiếng chó sủa remix. Chỉ cần nhấn Generate và trong vài giây, AI sẽ cho bạn ngay 4 phiên bản Sound Effect khác nhau. Chọn cái bạn ưng ý nhất, tải xuống và dùng cho video, game hay bất kỳ dự án sáng tạo nào. Cực kỳ nhanh, cực kỳ tiện, không cần phải mò mẫm thư viện âm thanh nữa. Chần chờ gì mà không liên hệ ngay cho mình để sở hữu tài khoản ElevenLabs với giá không thể hấp dẫn hơn. Đừng quên follow mình và đón chờ video tiếp theo nhé!